Và hôm nay cùng Pika Review tiếp tục đến với những bước chân tiếp theo và thử thách đang chờ của Ash nhé. Ash, Misty, Brock và Pikachu đang đi trong mưa thì thấy một con Charmander ngồi trên tảng đá, che ngọn lửa đuôi bằng chiếc lá. Brock thì kiểu, không ổn rồi, nếu lửa tắt là nó sẽ. Misty thì xúc động, còn Ash thì vẫn chưa hiểu chuyện gì đang xảy ra. Sau đó cả nhóm vào trung tâm Pokemon gần đó và nghe tin Charmander bị bỏ rơi bởi một huấn luyện viên tên Damian, người có thái độ như phản diện trong phim truyền hình. Damian khoe khoang, tôi bỏ nó vì nó yếu quá. Brock thì tức giận, mắt đỏ như đang bật chế độ chiến thần. Brock bất chấp mưa gió, quay lại tìm Charmander. Cảnh này cảm động như phim Hàn Quốc, Charmander nằm bất tỉnh, ngọn lửa đuôi yếu dần. Brock ôm nó chạy về trung tâm Pokemon, Misty thì khóc, Ash thì kiểu, giờ tôi mới hiểu. Pikachu thì chạy theo như vệ sĩ. Nhờ sự cố gắng của mọi người Charmander cũng hồi phục, nhưng vẫn tin rằng Damian sẽ quay lại. Brock thì cố giải thích, cậu ta không xứng đáng với tình cảm của cậu. Ash thì quyết định, tôi sẽ cho cậu ta thấy thế nào là một huấn luyện viên thật sự. Misty thì vẫn đang lau nước mắt. Đang cảm động thì ba đứa ngứa đòn lại xuất hiện lần này với kế hoạch dùng lưới điện để bắt Pikachu. Jessie và James thì cười như vừa trúng số. Mel thì điều khiển máy như đang chơi game. Pikachu bị bắt, cả nhóm hoảng loạn. Charmander thấy bạn mới gặp nguy, liền bật chế độ chiến đấu. Nó dùng Ember đốt cháy lưới, rồi dùng Flameter khiến Team Rocket bay lên trời lần thứ 11. Đúng cái bọn bay hoài mà không chừa. Damian quay lại, thấy Charmander mạnh hơn, liền muốn nhận lại, nhưng Charmander quay lưng, dùng Ember đốt nhẹ giày hắn. Đúng kiểu, tôi không cần anh nữa. Brock thì mỉm cười, Ash thì giơ Pokeball, và Charmander tự nguyện bước vào chính thức gia nhập đội. Và thế là Ash có thêm Charmander, Pokemon hệ lửa, trung thành, mạnh mẽ, và từng bị tổn thương. Misty thì đã nguôi giận, Brock thì trở thành người hùng, còn Pikachu thì nhìn Charmander như kiểu chào mừng đến với hội bị giật. Và thế là hành trình tiếp tục, với một đội hình ngày càng mạnh hơn, và trái tim ngày càng ấm áp. Sau khi thu phục được Hitokage, Ash đang rất vui vẻ và tung tăng vừa đi vừa ca hát thì đột nhiên cả nhóm bị tụt xuống hố do một bầy Squirtle đeo kính râm trông như băng nhóm đường phố phiên bản dễ thương. Cả nhóm đang bất ngờ không biết bọn này từ đâu ra thì Ash quyết định ca tha cho tụi này. Pikachu phóng điện khiến một con Squirtle trong bầy bị ngất. Thế là Pikachu và đại ca của bầy Squirtle tưởng cả hai đánh nhau ai dè. Hai đứa cứ nhìn chằm chằm nhau không hiểu làm gì thì nghe thấy tiếng còi cảnh sát, thế là bầy Squirtle co giò bỏ chạy. Squirtle Squad bắt Misty làm con tin, còn Ash thì bị đuổi đi để đi lấy thuốc cho Pikachu, vì Pikachu bị thương trước đó. Misty thì bị nhốt trong hang, kiểu, tôi chỉ là người đi theo đòi xe đạp thôi mà. Squirtle Squad thì không nói gì, chỉ nhìn bằng ánh mắt, chúng tôi ngầu lắm. Team Rocket xuất hiện, lần này với kế hoạch dùng bom sơn để phá làng. Jessie và James thì cười như vừa vẽ xong tranh tường, Mel thì tung bom sơn khiến cả khu vực bị cháy. Quitter Squad bị ảnh hưởng, Misty thì suýt bị thương, còn Pikachu thì vẫn đang nằm dưỡng thương. Quitter thấy Ash dũng cảm, bắt đầu thay đổi thái độ. Sau khi được cứu, Quitter Squad quyết định hoàn lương. Họ giúp dập lửa, cứu dân làng, và được chính quyền địa phương phong làm đội cứu hỏa danh dự. Cảnh này xúc động như phim truyền hình 7 giờ tối. Brock thì rơi nước mắt, Misty thì kiểu, ủa, tụi này dễ thương ghê. Ash mời thủ lĩnh Squirtle gia nhập đội. Squirtle nhìn Ash, rồi gật đầu. Không cần đấu, không cần Pokeball, chỉ cần niềm tin. Pikachu thì nhìn như kiểu, ủa, giờ tôi có đối thủ ngầu rồi. Ash có thêm Squirtle, Pokemon hệ nước, ngầu, trung thành, và từng là thủ lĩnh băng nhóm. Misty thì vui vẻ, Brock thì vẫn mơ mộng, còn Pikachu thì bắt đầu thấy hơi lép vế. Và thế là hành trình tiếp tục với một đội hình hoàn chỉnh, cỏ, lửa, nước, điện, và một chút drama. Ash, Misty, Brock và Pikachu đang đi thì lạc vào vùng sương mù dày đặc. Bất ngờ, họ thấy một ngọn hải đăng khổng lồ giữa rừng. Đúng kiểu, ủa, ai xây cái này ở đây vậy? Sau đó cả nhóm gặp Bill, nhà nghiên cứu Pokemon, người sống một mình trong ngọn hải đăng. Bill mặc áo choàng, nói chuyện như đang kể truyện ma, có một Pokemon khổng lồ đang tìm bạn. Misty thì rùng mình, Brock thì kiểu, người này có vẻ sâu sắc. Ash thì vẫn chưa hiểu gì. Bill kể về một Pokemon khổng lồ, hiếm gặp, đang tìm bạn đồng hành. Cảnh này cảm động như phim tâm lý, ánh sáng mờ, tiếng sóng vỗ, và giọng kể trầm buồn. Pikachu thì nằm nghe như đang nghe podcast. Misty thì bắt đầu thấy thương, còn Ash thì bắt đầu tò mò. Team Rocket lại xuất hiện,
lần này với kế hoạch bắn pháo hoa vào ngọn hải đăng để gây rối. Giữa đêm, một bóng dáng khổng lồ xuất hiện ngoài biển, Pokemon bí ẩn, phát ra tiếng kêu trầm ấm. Bill xúc động, nó đến rồi. Cả nhóm nhìn ra cửa sổ, thấy một sinh vật to lớn, lấp lánh, nhưng không rõ hình dạng. Misty thì kiểu, tôi hơi sợ nha. Brock thì rơi nước mắt, còn Ash thì thốt lên, đẹp quá. Pokemon khổng lồ đến gần, nhưng rồi quay đi như thể vẫn chưa tìm được người bạn thật sự. Bill thì buồn, nhưng hy vọng. Cả nhóm thì đứng lặng, cảm nhận được sự cô đơn của sinh vật ấy. Pikachu thì nhìn theo, ánh mắt long lanh như đang hiểu chuyện. Ash, Misty và Brock rời ngọn hải đăng, mang theo một bài học, không phải Pokemon nào cũng cần bắt, có những sinh vật chỉ cần được hiểu. Misty thì im lặng, Brock thì vẫn mơ mộng, còn Pikachu thì vẫn chảnh. Và thế là hành trình tiếp tục, với trái tim rộng mở hơn, và sự tò mò lớn hơn. Ash, Misty, Brock và Pikachu đến Vermilion City nơi có diêm hệ điện. Ash háo hức thách đấu, kiểu, Pikachu là hệ điện, chắc dễ ăn. Nhưng đời không như mơ. Pikachu bị Raichu phiên bản tiến hóa của chính nó giật cho xém cháy lông. Misty thì hét lên, Brock thì kiểu, hơi căng đó. Pikachu thì nằm bẹp, mắt xoắn như bị quá tải điện. Ash đưa Pikachu vào trung tâm Pokemon. Y tá Joy đề nghị dùng Thunderstone để tiến hóa Pikachu thành Raichu. Ash thì phân vân, kiểu, có nên không ta? Brock thì khuyên, hãy để Pikachu tự quyết định. Pikachu nhìn viên đá, rồi từ chối. Nó muốn thắng bằng chính sức mạnh của mình. Ash đấu lại IT Sub. Raichu tung Thunderbolt, nhưng Pikachu né như ninja. Vì Raichu tiến hóa quá sớm, nó không học được chiêu nhanh nhẹn như Aryli. Pikachu dùng tốc độ, lướt như tia chớp, rồi tung Thunder Shock khiến Raichu choáng váng. IT Sub thì kiểu, ủa, sao thua vậy? IT Sub cười lớn, tặng Ash huy hiệu Thunder Bagger. Ông ta thừa nhận, mày có chiến thuật tốt. Ash thì vui như học sinh được điểm 10 môn toán. Pikachu thì đứng cạnh, lông dựng lên vì điện, nhưng ánh mắt thì đầy tự hào. Ash học được bài học, không phải cứ tiến hóa là mạnh hơn, đôi khi giữ nguyên bản chất mới là điều tuyệt vời nhất. Misty thì mỉm cười, Brock thì gật gù, còn Pikachu thì nhìn viên Thunderstone lần cuối rồi đá nhẹ một cái. Và thế là hành trình tiếp tục, với một Pikachu không tiến hóa, nhưng mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Ash, Misty, Brock và Pikachu được tặng vé tàu sang trọng SCTN, đúng kiểu du lịch miễn phí, không cần quà tặng. Misty thì nghi ngờ, ủa, sao hên dữ vậy? Brock thì mơ mộng về buffet, còn Ash thì kiểu, tôi sẽ bắt được nhiều Pokemon. Không ai biết rằng đây là bẫy. Sau đó cả nhóm lên tàu, ánh đèn lung linh, sảnh lớn như khách sạn 5 sao. Brock thì lo nhìn gái, Misty thì lo ăn, còn Ash thì lo thách đấu. Pikachu thì đi như đang đi dạo resort. Không khí vui vẻ, nhưng Team Rocket thì đang lẩn khuất như mấy nhân viên bán bảo hiểm. Jessie và James giả làm nhân viên phục vụ, Mel thì đóng vai đầu bếp. Nhưng sau đó Ash thách đấu một huấn luyện viên trên tàu, trận đấu hoành tráng như giải vô địch quốc gia. Team Rocket bị phát hiện, cả tàu hỗn loạn. Pokemon bay tứ tung, huấn luyện viên thì chạy loạn, Jessie và James thì hét lên, kế hoạch thất bại rồi. Pikachu tung Thunderbolt, khiến hệ thống điện chập, và tàu bắt đầu nghiêng. Tàu SCTN bị lật, nước tràn vào như phim Titanic phiên bản Pokemon. Cả nhóm cố chạy thoát, nhưng bị kẹt lại dưới khoang, còn Team Rocket thì cũng bị kẹt. Tàu dần chìm xuống, cả nhóm trôi dạt vào đáy biển, bị kẹt trong xác tàu. Sau cú lật tàu ở tập trước, Ash, Misty, Brock và Pikachu tỉnh dậy trong khoang tàu ngập nước. Team Rocket cũng sống sót, và đang nằm cách đó vài mét. Jessie thì kiểu, ủa, sao tụi nó cũng ở đây? Không còn cách nào khác, cả nhóm buộc phải hợp tác. Ash thì miễn cưỡng, Jessie thì khó chịu, James thì kiểu, miễn là có đồ ăn. Brock thì bắt đầu chỉ huy như đội trưởng cứu hộ. Pikachu thì nhìn Mel như kiểu, tao mà giật là mày cháy lông. Ash dùng Charmander để thắp sáng, Squirtle để bơi, và Bulbasaur để kéo dây. Misty thì dùng Staryu để đẩy nước. Cảnh này như một buổi team building dưới đáy đại dương. Nước dâng lên, không khí cạn dần. Jessie thì bắt đầu hoảng loạn, James thì khóc như trẻ con, Mel thì nói,
tôi không muốn chết với mấy đứa ngu. Cuối cùng, cả nhóm thoát khỏi xác tàu bằng cách dùng Pokemon làm phương tiện. Squirtle kéo bè, Starmie đẩy nước, Butter bay dò đường. Team Rocket cũng bám theo, Jessie thì ôm James, James thì ôm Mel, Mel thì ôm không khí. Sau vụ chìm tàu ở tập trước, Ash, Misty, Brock và Team Rocket trôi dạt vào một hòn đảo kỳ lạ. Nhưng ngay khi tỉnh dậy, nhóm bị chia làm hai, Ash, Misty và Brock thì không thấy Pokemon đâu, còn Pikachu, Bulbasaur, Charmander và Squirtle thì lạc nhau luôn. Đúng kiểu, tỉnh dậy đã thấy mất bạn. Đây là điểm đặc biệt nhất của tập, các Pokemon nói chuyện với nhau bằng tiếng người. Pikachu thì kiểu, tụi mình phải tìm Ash. Bulbasaur thì cộc cằn, tôi không tin ai hết. Charmander thì hiền lành, Squirtle thì ngầu như thường lệ. Cảnh này như phim hoạt hình Sin-off, nhưng cực kỳ dễ thương. Jessie, James và Mel cũng bị lạc, nhưng tệ hơn, Ekans và Koffing bỏ đi luôn. Mel thì kiểu, tụi nó phản bội rồi. Pikachu và nhóm Pokemon gặp các bản sao khổng lồ của chính mình, nhưng hóa ra chỉ là robot trong công viên giải trí bỏ hoang. Cả nhóm hoảng loạn, chạy như bị ong đuổi. Ash, Misty và Brock cũng gặp các Pokemon khổng lồ, tưởng là thật, nhưng rồi phát hiện là máy móc. Misty thì kiểu, ủa, đây là Disneyland hả? Brock thì đang tìm nhà vệ sinh, Ash thì chỉ muốn tìm Pikachu. Sau một hồi chạy vòng vòng, cả nhóm Pokemon gặp lại Ash. Pikachu nhảy lên vai Ash, Bulbasaur thì giả vờ không xúc động, Charmander thì cười, Squirtle thì đeo kính lại, Misty thì ôm Staryu, Brock thì ôm Zubat, còn Ash thì kiểu, tôi tưởng mất mấy đứa rồi. Sau một tập đầy hoang mang, cả nhóm rời đảo, mang theo bài học, Pokemon cũng có cảm xúc, và đôi khi nói chuyện được. Pikachu thì nhìn Ash, ánh mắt long lanh như kiểu, tôi đã nói chuyện đó, nhưng anh không hiểu, và thế là hành trình tiếp tục, với một đội hình đoàn tụ, và một chút kỳ lạ chưa giải thích được. Ash, Misty, Brock và Pikachu đến một thành phố biển xinh đẹp. Misty thì kiểu, cuối cùng cũng được đi biển. Brock thì mang theo kem chống nắng, còn Ash thì vẫn nghĩ đến việc bắt Pokemon. Pikachu thì nằm phơi nắng như đang đi spa. Một cuộc thi sắc đẹp Pokemon diễn ra, Misty được mời tham gia vì tóc cam nổi bật. Brock thì xung phong làm MC, giọng trầm như phát thanh viên VTV3. Misty thì ngại ngùng, nhưng rồi quyết định thi không phải để thắng, mà để chứng minh tôi cũng có giá trị thẩm mỹ. Jessie và James quyết định thi luôn, Jessie thì tự tin, James thì mặc bikini nữ. Team Rocket định phá cuộc thi bằng cách dùng chiêu tấn công sân khấu. Cuộc thi kết thúc, Misty không giành giải nhất, nhưng được khán giả yêu mến. Và thế là hành trình tiếp tục, với một chút tự tin mới, và một bài học, vẻ đẹp không chỉ nằm ở ngoại hình. Ash, Misty, Brock và Pikachu đến một thành phố ven biển đang xây dựng khách sạn dưới nước. Misty thì phản đối, không được phá môi trường sống của Pokemon. Misty gặp một Tentacool nhỏ bị thương, quyết định chăm sóc nó. Cảnh này cảm động như phim thiếu nhi, Misty thì nhẹ nhàng, Tentacool thì nhìn bằng ánh mắt chị là người tốt. Việc xây dựng làm Tentacool nổi giận, gọi cả bầy đến tấn công thành phố. Tentasơn, phiên bản khổng lồ xuất hiện, cao như tòa nhà, xúc tu quật nát công trình. Tentacool và Tentasơn tấn công thành phố, quật xe, phá nhà, làm người dân chạy tán loạn. Misty cố gắng nói chuyện với Tentasơn, dùng Tentacool nhỏ để truyền thông điệp. Cảnh này như phim hành động kết hợp tâm lý, xúc tu bay, nước văn, nhưng vẫn có tình cảm. Misty thuyết phục Tentasơn rằng không phải con người nào cũng xấu. Tentasơn nhìn Misty, rồi rút lui. Cả bầy Tentacool cũng theo sau, biến mất dưới biển. Nastina thì bị quật xuống nước, Ash thì thở phào, Brock thì kiểu, tôi chưa kịp tán ai. Ash, Misty và Brock rời thành phố, mang theo bài học, không phải Pokemon nào tấn công cũng là ác, đôi khi chỉ là phản ứng tự vệ. Misty thì ôm Tentacool nhỏ, Brock thì vẫn mơ mộng, còn Pikachu thì lau khô người. Và thế là hành trình tiếp tục, với trái tim hiểu biết hơn, và một chút nước biển trong ba lô. Ash, Misty, Brock và Pikachu đến một thị trấn ven biển đúng dịp lễ hội mùa hè. Người dân mặc yukata, treo đèn lồng, và kể chuyện ma. Misty thì hào hứng, Brock thì bắt đầu mơ mộng, còn Ash thì chỉ muốn ăn. Pikachu thì nhìn đèn lồng, kiểu, tôi không tin mấy thứ này đâu. Người dân kể về một cô gái xinh đẹp từng chờ người yêu ra trận, nhưng anh ta không bao giờ trở về.
Rock nhìn thấy một cô gái tóc dài mặc kimono trắng, đứng giữa sương mù. Anh ta đi theo như bị thôi miên. Cả team Rocket bắt đầu điều tra, nhưng càng đi càng rối. Cô gái xuất hiện giữa đêm, tóc bay trong gió, ánh mắt buồn như phim Nhật. Rock thì quỳ xuống, tôi sẽ ở lại với cô. James thì cũng định, cầu hôn. Mitty thì hét, đây là ma thật đó. Pikachu thì tung Thunderbolt, nhưng không trúng gì cả. Cuối cùng, cả nhóm phát hiện, hồn ma chính là Gastly, Pokemon hệ ma, biết dùng chiêu biến hình và tạo ảo ảnh. Gastly kể rằng nó chỉ muốn bảo vệ truyền thuyết, không có ý xấu. Brock thì kiểu, ủa, vậy tôi vừa yêu một con bóng. James thì ngất. Lễ hội kết thúc, người dân cảm ơn nhóm vì đã làm sáng tỏ truyền thuyết. Brock thì vẫn buồn, Mitty thì an ủi, anh sẽ tìm được người thật. Ash thì kiểu, tôi chỉ muốn bắt Pokemon thôi. Pikachu thì nhìn Gastly, kiểu, tôi không chơi với mấy đứa giả ma nữa. Và thế là hành trình tiếp tục, với một chút tâm linh, một chút lãng mạn, và một Rock vẫn chưa tỉnh. Và cuộc hành trình vẫn sẽ tiếp tục. Nếu mọi người thấy hay nhớ hãy like, share và đăng ký kênh để đón chờ những cuộc hành trình tiếp theo nhé. Cảm ơn mọi người và chúc mọi người ngày mới vui vẻ.